được góp nhặt trên mỗi chặng đường mình đi qua mà chẳng cần đích đến. Sự sẻ chia được tính đơn giản bằng những vòng bánh lạnh. Bụi đường, gió mưa, nắng gắt khiến mình gần nhau hơn. Và thế giới nhỏ bé vô cùng, vì trước mắt là trời xanh mây trắng, mở rộng cửa đón ta lên đường. Đó là chúng tôi, 13 gã khủng lang thang. Cuộc đời lang thang phiêu du đó đây, bụi đường bên ta nuôi những giấc mơ. Mây trên cao bay cùng ta bao ngày, rừng xanh lưu vết bánh xe giang hồ. Nụ cười trên môi có lúc đắng cay, giọt lệ trên mi có lúc rất tươi. Quên đi buồn lo hồn nhiên ta cười, trời mây non nước đón ta lên đường. Kia mây xanh, kia nắng xanh, rừng thông xanh, mơ mắt xanh. Ngày qua nhanh trái tim ta vẫn còn say. Vòng xem quay, trái đất quay, vơi lay hoay với ngày tháng say. Người đâu hay những phiêu linh. Why?